Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một món ăn trông lạ mắt, hấp dẫn và thiệt là ngon từ thịt ức gà luôn. Nhìn những cuộn thịt bắt mắt này nè. Cách chế biến đơn giản nhưng thành phẩm cho ra vừa ngon miệng vừa dễ thương nữa. Làm đãi cả nhà và nhất là các bé sẽ thích mê luôn. Mình sẽ không đặt tên cho món ăn này mà dành cho các bạn đó nha. Mọi người thấy tên gọi nào hợp với món lạ mắt này thì nhớ comment bên dưới cho mình ha. Nào không chờ đợi nữa, cùng mình vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình xay khoảng nửa củ hành tím và 4 đến 5 tép tỏi, vắt lấy phần nước. Mình có 500g thịt ức gà đã rửa sạch với muối loãng và để ráo nước rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt ức gà ra. Sau đó cho hết vào cối. Cho vô một muỗng canh nước hành tỏi, nửa muỗng canh bột nêm gà, một muỗng canh nước tương, 2/3 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, một muỗng canh dầu tỏi phi, một muỗng canh bột bắp, một cái trứng gà. Các bạn sử dụng trứng gà nhỏ nha. Rồi mình xay nhuyễn hỗn hợp này lên. Xay xong thì mình cho ra một cái tô lớn để chút nữa dễ trộn nha các bạn. Rồi mình đem cho vào ngăn mát cho thịt lạnh sẽ dẻo hơn ha. Trong lúc chờ thì mình sơ chế phần cà rốt và khoai tây nha. Mình dùng nửa củ cà rốt nhỏ, bào vỏ và chẻ mỏng ra. Sau đó cắt thành hạt lựu nhỏ như thế này ha. Các bạn đừng có cắt lớn quá, nó khó kết dính lắm nha. Khoai tây thì các bạn chọn củ lớn một chút, bào sạch vỏ, rồi mình cắt thành thanh vuông dài như thế này. Nhỏ hơn 1cm vuông một chút là được. Độ dài thì khoảng từ 5 đến 6cm ha. Mình ngâm khoai qua nước và đem đi rửa sạch lại và để ráo nha các bạn. Bây giờ mình đem gà trong tủ lạnh ra nè. Cho cà rốt cắt hạt lựu và bắp hạt vào. Mỗi thứ khoảng nửa chén ha. Xong rồi mình trộn lên. Sau đó mình cho thêm 5 muỗng canh bột mì hoặc là bột chiên giòn vào. Trộn đều lên cho tất cả hòa quyện vào nhau. Hỗn hợp không đặc cũng không quá nhão là được nha các bạn. Tiếp theo thì mình dùng một thanh khoai tây nè, thoa dầu vào tay. Mình lấy một ít nhân bọc vừa đủ vào ha. Chừa hai đầu ra nha. Rồi mình cho qua cái sửng hấp này. Sửng hấp của mình thì có lót silicon chịu nhiệt chống dính đó. Bạn có thể dùng giấy nến hoặc là mình thoa một ít dầu lên cái đĩa rồi mình đặt lên cho nhân nó không bị dính bên dưới là được ha. Ngoài dùng thanh khoai tây thì các bạn có thể thay thế bằng khoai môn hay là sả cây cũng được. Bạn nào không thích thì mình có thể bỏ qua bước này cũng được luôn. Xong rồi mình đậy nắp lại và hấp trong 8 phút. Mình mở nắp ra nè. Lúc này thịt gà và khoai tây đã gần như chín rồi đó các bạn. Bây giờ mình thêm một bước nữa là nướng trong nồi chiên không dầu. Mình cho những cuộn thịt ra khay. Dùng hỗn hợp nửa muỗng canh mật ong, nửa muỗng canh dầu hào và một muỗng cà phê màu dầu điều hòa tan. Rồi mình phết lên để những cuộn thịt lên màu hấp dẫn nha. Mình nướng ở nhiệt độ 370 độ F tương đương 185 độ C trong 10 phút. Mỗi mặt các bạn nướng 5 phút là được nha.
mình đã nướng xong rồi này các bạn. Ồ, nhìn những cuộn thịt lên màu bóng bẩy hấp dẫn chưa nè, thơm quá các bạn ơi. Xếp tất cả ra đĩa. Nhìn và nghe mùi thơm là đói bụng liền luôn đó. Mình cùng nhau thưởng thức thôi nha các bạn. Những cuộn thịt gà lên màu đẹp, bóng bẩy và trông lạ mắt ha. Thịt gà được trộn một ít gia vị cùng cà rốt, bắp hạt giúp không bị khô nè. Thơm ngọt, ăn ngon lắm các bạn. Khoai tây bên trong chín bùi nhưng vẫn giữ được hình dáng. Khi ăn cùng khoai tây và thịt gà hòa quyện vào nhau hợp lắm. Món này làm để ăn chơi hay ăn trong bữa cơm hàng ngày cũng ngon. Gia đình nhất là các bé nhà bạn sẽ rất thích đó nha. Chúc các bạn vui và ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.